tôi theo đoàn chiến sĩ qua sông. Được chị lái đò kể cho nghe chuyện người con gái. Tôi hỏi người con gái ấy tên gì, chị chỉ vào cây hoa dại. Tôi hỏi hoa gì, chị nói hoa môi. Tôi mới lỡ miệng nói đùa, bóng hoa rừng ai để ý mà mua. Rồi chị bóng nhìn tôi với cái nhìn thông cảm, tay vuốt nhẹ vào tay tôi như nói hài yên lòng. Chị nói với tôi ở đây không có hoa lan, hoa quế, hoa hồng. Chỉ có hoa mua dáng dài xưa mà chẳng phai màu, đôi sắc trắng trong. Qua mùa đón mặt trời cho em rực rỡ, qua mùa đón trăng trăng vẻ lên lóng lánh. Qua mùa sinh ra tờ rừng núi yên lành, tô đêm cho đời thêm. Còn chị cũng từ ấy lớn lớn, gấp qua sông khen chị dịu hiền. Thời gian như tô điểm cho chị càng thêm lòng lầy. Bỗng một hôm tên Quang Châu nhìn thấy, gọi mẹ tới nhà dùng bát để đòi. Làm gì rồi mẹ ra bờ sông đứng trông theo dòng nước chảy. Khi mẹ nhớ chồng mẹ lên nương rẫy, khi nhớ chị lại ngấp qua mùa. Mẹ lắng nghe sâu thẳm tiếng chuông chùa và những cánh mưa rơi đầy tóc. Rồi mẹ nằm mơ thấy con mình chết trẻ trong bàn tay hung bạo của quân thù.
được tin, giặc mất chị đi. Nỗi đớn đau hẹn ngày cha trở lại. Cách mạng mùa thu xua tan đời khổ ai, cha trở về đứng ngắm mày qua mưa. Qua mưa của mẹ cha càng đắm đà sương nắng. Cách mạng về chỉ như chim sổ lòng tung cánh bay giữa trời xuân đẹp anh mai. Nhìn thấy chị đi trong đoàn quân cách mạng mà nước mắt tuôn ròng. Thấy cảnh quê hương phút giây thay đổi, tưởng đó chỉ là một giấc chiêm bao. Ôi qua mưa của mẹ năm nào, tưởng đã rã rời giấy màu vui ca. Cách mạng đã chấp lại do chị từng cánh qua lưu lạc, để in vào đôi mắt mẹ trong ngần. Trên bên sông thoáng trong con đò năm xưa, chị cầm chèo thay mẹ sớm trưa. Và bao cuộc tiến đưa đoàn trai trẻ lên đường ra nơi chiến trường. Giờ tôi mới tưởng qua mùa ấy, trên bến sông đang chở tôi đi. Kìa những người mang tôi tiếp bước đã bao ngày. Từ mùa thu ấy đến nay, qua mưa dần nở ngát đầy trời xuân. Trên sông đò chở đoàn quân, bóng ai ai thấy trong ngần ngại.